mát dịu tụi nó làm ẩm cái cây rồi. Hay giờ cho trồng cái cây ớt. Hello anh em nha. Cho anh em buổi chiều thiệt là mát mẻ. Cho anh em buổi chiều 25 độ luôn. Nắng quá. Giờ tôi sẽ đi dọn đồ nha anh em. Cho anh em buổi chiều mát mẻ nha. Vui vẻ luôn. Tôi đi ship cất đồ. Anh em nha. Hello anh em nha. Cho anh em buổi chiều thiệt là mát mẻ. Cho anh em buổi chiều 25 độ luôn. Nắng quá. Giờ tôi sẽ đi dọn đồ nha anh em. Cho anh em buổi chiều mát mẻ nha. Vui vẻ luôn. Tôi đi ship cất đồ.
đi xin đất để trồng cây nha anh em. Xéo rồi. Cường cho anh xin miếng đất trong cây Cường. Các anh chơi game không? Dạ. Các anh chơi trong trận game không? Không có. Vậy đâu, dần anh ra mày uống game, mày dần anh ra anh tự đào ra mày uống. Còn công hư trận game này. Thì không có lớn, lấy lụi. Đất nhiều. Ít thôi xương xương thôi, có được hai lon hai chén nhỏ thôi. Uống đó tưởng liên quân thì mất răng mày. Máy sao chiêu vậy liền. Ý xị. Thanh Long các bạn, anh Thanh Long trên gì đấy. Thanh Long các bạn, anh Thanh Long trên gì đấy.
25 các bạn, anh 25 trên gì đấy. Anh 25 các bạn, anh 25 trên gì đấy. Đây. À, cây bé này anh em. Nhà anh đang có cây này đâu mà anh trồng nó chưa có hoa. Lớp 9 đấy cơ. Được mấy phết rồi. Được rồi. Cảm ơn cô nhiều. Cảm ơn cô nha. Hello anh em nha. Cho anh em buổi chiều thiệt là mát mẻ. Cho anh em buổi chiều 25 độ luôn. Nắng quá rồi nè. Giờ tôi sẽ đi dọn đồ nha anh em. Cho anh em buổi chiều mát mẻ nha. Vui vẻ luôn. Tôi đi ship cất đồ. Đang ship hộp màu lại anh em.
tôi không biết đỡ trên tay nó có bị nóng quá, nó nó khô lại á nên độ sợ gơ á. Tiếp tục lau nhà nha anh em. Em quá làm cho đồ mồ hôi tí nữa ra tắm nhà mát nha anh em. Tôi bỏ bò đường, xong rồi cho một xíu nước ấm nữa nha anh em. Ok. Quét nhạn miếng nha anh em. Quét nhạn miếng cho sạch sẽ nha. Ok. Ok ok ok.
Trời quý cái em đang nhẹ quen quen ông xin đất thấy nó rất dài như tóc con mà không có đất. Cây xoài nhà của Hiền nó đẻ cho nó sai trái mà nó xuống ra nè. Cây xoài mà cái chùm á 4-5 cái đó chùa lắm đẻ cả đất vào nhà nè. Nóng quá nè. Nóng quá. Tiếp tục lau nhà nha anh em. Nóng quá. Làm cho đồ mồ hôi tí ra tắm nhà mát nha anh em. Xin nhà đất tiệm có nào hình như là đất ấy cũng là đất mua chứ không phải đất ấy đâu. Dàn cây nhà cũng thiệt đẹp chứ nhà dàn cây cũng có Hiền cũng thiệt đẹp.
Trộn với cái em đang nhẹ quen quen ông xin đất thấy nó ngầu rất dài như tép con mà không có đất. Cây xoài nhà của Hiền nhìn nó đẻ trời, nó sai trái mà nó xuống ra nè. Cây xoài mà cái chùm á 4-5 cái đó chùa lên đẻ đất rồi. Tôi sẽ đi xin đất tôi trồng cây nha. Xéo rồi Cường cho anh xin miếng đất trồng cây đi Cường. Các anh chơi game không? Dạ. Các anh chơi trong trận game không? Không có. Để đâu dần anh ra mày uống game mày dần anh ra anh tự đào ra mày uống. Còn không hư trận game mà. Thì không có lớn lấy